大家好，我的名是John，我来自越南，很高兴认识你。Xin chào, những câu nói vừa rồi là lời chào mà mình đã học được trong chuyến đi farm trip đến Đài Loan vừa rồi. Một chuyến đi không quá dài nhưng mà đủ để mình cảm và thấy có những cảm xúc đặc biệt với văn hóa và người dân nơi đây. Chuyến đi này mình đến Đài Loan với một vai trò khá là đặc biệt là một travel vlogger, công việc mà giúp mình được đi, được gặp gỡ, được trải nghiệm, được nhìn ngắm thế giới nhiều hơn. Travel vlogger cũng là một công việc mà mình đã quyết định gác lại mọi thứ ở văn phòng để theo đuổi một năm trước. Xin mời mọi người cùng đi theo mình và xem thử một chuyến farm trip từ lời mời của Tổng cục Đài Loan sẽ như thế nào các bạn nhé. Ấn tượng đầu tiên của mình về Đài Loan là sự giao thoa giữa nét cổ kính và hiện đại. Những con phố dài ngăn nắp nối nhau dài tích tắp với gam màu trầm mặc. Mình được chú Luân và cô bạn người Việt dẫn đi thăm đền thờ Nguyệt Lão, một đền thờ thiêng đã tác thành cho hàng ngàn cặp đôi nên duyên vợ chồng. Tích xưa kể lại rằng Nguyệt Lão là một vị thần tình yêu, người sẽ quyết định việc một cặp có nên duyên hay không. Khi đã thấy lòng thành, Nguyệt Lão sẽ tác thành cho cặp đôi bằng cách kết nối hai người lại với nhau bằng một sợi chỉ đỏ, hay còn gọi là dây tơ hồng. Hàng ngàn người đã tìm thấy một nửa của mình sau khi đến ngôi đền này cầu duyên. Vì vậy bạn nào vẫn đang FA thì đừng bỏ qua ngôi đền này khi đến Đài Bắc, Đài Loan các bạn nhé. Sau đền thờ Nguyệt Lão thì mình được đưa đến một quán trà và cà phê khá là nổi tiếng ở Đài Bắc. Mình cũng nghe nhiều đến trà đạo rồi, nhưng không nghĩ là uống trà mà cũng công phu và nhiều công đoạn đến như vậy á. Mình đang có mặt tại một quán trà, và quán trà này thì rất là đặc biệt tại vì là cái anh này anh mời mình lên trên này và thay cái áo của người Đài Loan ngày xưa đó, và mình sẽ mặc vào, mình sẽ xuống dưới này mình uống trà theo cái cách người Đài Loan xưa uống nha các bạn nha. Ok, let's go. Mình đã từng được nghe kể nhiều về sự thơm ngon của trà Á Lý Sơn trước khi đặt chân đến Đài Loan nên khá là tò mò. Trà ở quán của mình thử rất là đa dạng luôn các bạn. Trà được xay cho tả ra bằng tay, sau đó thì rót nước sôi vào và để trong vòng 1 phút thì mới dùng được. Không biết là có phải do làm nhiều công đoạn quá hay không, nhưng mình thấy trà khá là đặc biệt và rất là thơm các bạn nha. Ngày hôm sau, mình được Cục Du lịch Đài Loan để đi khám phá Cơ Long, một thành phố cảng biển cực đẹp nằm cách Taipei khoảng 40 phút chạy xe. Mình có nghe nói là thành phố này có rất là nhiều điểm chụp ảnh check-in rất là hot và mọi người vẫn hay lui tới đó các bạn. Điểm đầu tiên, mình dừng chân tại biển Âm Dương. Gọi là biển Âm Dương bởi vì biển ở đây có hai màu, màu xanh và màu vàng nhạt. Nhìn ở trên cao xuống sẽ thấy rất là rõ các bạn. Mình thấy khá là nhiều người đến đây để chụp hình đó các bạn. Trên đây có mặt trên một cái thuyền ở trên thành phố Cơ Long. Mình xuất phát từ Taipei ra ngoài này các bạn, và hôm nay thì Tổng cục Du lịch Đài Loan đưa mình đi đến cái thành phố Cơ Long này trên một cái thuyền. Anh cùng với là mọi người sẽ đi ra ngoài giữa biển, rồi sẽ quay cho các bạn xem ở ngoài biển ở thành phố Cơ Long này đang như thế nào các bạn nha. Ok, let's go. Sau khoảng 15 phút di chuyển, các cô chú bên Cục Du lịch thành phố Cơ Long cho thuyền dừng lại để mình tận hưởng những con gió mát tạt lên từ mặt biển. Trước mặt mình là tảng đá con voi, Elephant Trunk Rock. Một em voi bự chả ngay trước mặt mình, nhìn ra được mình, đầu và voi luôn đó các bạn. Trên mỏm đá nhìn từ phía xa, mình thấy khá là nhiều người đến đây để chụp hình luôn. Ở trên là em voi, ở dưới là sóng nước vỗ vào màn đá, gió mát tạt lên từ màn biển nữa, cảm giác cực kỳ fresh luôn các bạn ơi. Mà tự nhiên nghĩ cũng vui ha, làm travel vlogger, cái tự nhiên được Cục Du lịch mời đi những chuyến farm trip như vậy, vừa được đi thăm thú những chỗ mới, vừa được đi chơi, lại vừa có nội dung để đăng lên kênh nữa. Tính ra thì công việc travel vlogger này mang lại cho mình nhiều thứ ghê đó các bạn. Sau khi đi thuyền xong thì mình được đưa đến một cảng biển nhỏ nằm ở thành phố Cơ Long. Những mảng tường nhiều màu sắc phía sau là sự sáng tạo của những người trẻ ở thành phố này. Mình được nghe kể lại là những bạn trẻ ở đây đã đề xuất lên Cục Du lịch thành phố là các bạn muốn tô màu cho những mảng nhà ở phía sau. Cục Du lịch thành phố Cơ Long nghe vậy liền đồng ý. Và giờ đây, cảng biển với những ngôi nhà nhiều màu sắc này là điểm check-in rất là hot ở đây đó các bạn.
Sáng hôm sau, xe tiếp tục chuyển bánh đưa mình đến Miêu Lật, một phố núi nhỏ, rất xanh, trong lành và đẹp. Không hiểu sao trong chuyến farm trip lần này, mình có vẻ như có tình cảm đặc biệt với thành phố này nhất. Từ cách các cô chú bên cục du lịch thành phố tiếp đón, cho đến không khí, đồ ăn và khách sạn, tất cả mọi thứ cho mình một cảm giác rất là dễ chịu các bạn. Một bữa ăn chay đang được soạn sẵn ở chờ mình, và anh kêu là một bữa chay này sẽ rất là đặc biệt, và đặc biệt như nào thì chút xíu mọi người vào mọi người xem thử các bạn nha. Bữa ăn đầu tiên của mình ở Miêu Lật là một bữa ăn chay gồm có 7 món. Vì Miêu Lật là phố núi nên toàn bộ đồ ăn hôm nay organic hoàn toàn đó các bạn. Cái nhà hàng mà mình đang ngồi là một nhà hàng cổ với kiến trúc chủ yếu được làm từ gỗ. Xung quanh là cây cối tùm và còn có một cái hồ với mấy em vịt bơi bơi nữa chứ. Cái nhà hàng này rất là chill luôn các bạn. Ở trong này là sắn này, mọi người nhìn thấy không? Đó. Cảm nhận đầu tiên là cái lớp ở ngoài là cái lớp nó giống như là cái pancake nha mọi người, rất là ngọt và thơm luôn, nó giống như cái bánh dứa Việt Nam mình đó. Dứa với lại có mùi dừa. Ở trong là sắn thì người ta cắt ra sợi nhỏ, ăn nó sực rất là giòn. Này ở ngoài mình không biết nó là cái gì, chắc là rau thôi, người ta xào, người ta băm ra, rất là thơm luôn. Cái này rất là ngon, thấy cái này nè. Rồi các bạn, đây là số cái nấm này. Mình rất là thích ăn nấm kim này cho nên là sẽ để vào đây. Wow. Đây cô đang bỏ rau vào. Thơm lợ nhạt. Mình nghĩ là rau củ quả thì Việt Nam hay Đài Loan như nhau bây giờ thôi, chỉ có nước là khác thôi đúng không? Nấm thì thơm đó. Cái nước này nó giống như cái vị thuốc bắc vậy á. Biết là có phải không? Hoặc là do cái mùi thơm từ cái nấm ra. Tóm lại là hôm nay là một bữa ăn khá là thú vị, tại vì mình không nghĩ là qua Đài Loan mình vẫn được ăn chay. Miêu Lật nơi mình đang đứng tại đây làm cho mình liên tưởng đến Đà Lạt hoặc là Buôn Ma Thuột quê mình vậy đó các bạn, bởi có nhiều cây xanh và không khí rất là trong lành. Sau khi cùng mọi người đi đạp xe lửa băng qua vài con hầm đến với một thung lũng rất là nhiều cây xanh với view khá là đẹp, thì mình cùng cả đoàn quay trở lại khách sạn để chuẩn bị cho chuyến đi Đài Nam vào ngày hôm sau. Đây là chị Fraser từ khách sạn Papa Waka. Và hôm nay thì mọi người tiếp đón mình rất là nồng nhiệt luôn. Mình không biết nữa nhưng mình có một cái thiện cảm rất là lớn với lại nơi này. Mình không biết vì sao nữa. Nên bây giờ mình sẽ mở chìa khóa vào và chị này sẽ giới thiệu cho mình cái phòng ở đây như thế nào các bạn nha. Phải nói một điều rằng là giá phòng khách sạn và nhà hàng ở Đài Loan khá là cao so với mặt bằng chung của Việt Nam. Nhưng may một cái đây là chuyến đi farm trip nên toàn bộ phòng ốc và ăn uống của Chan đều được hỗ trợ đó các bạn. Không phải vì được offer nên khen, nhưng mà thực sự Chan rất thích khách sạn Papa Waka này. Phòng ốc rất là đẹp và tiện nghi. Ngoài ra thì mọi người rất là hiếu khách và chu đáo với Chan nữa. Khách sạn lại nằm sát bên một con suối, sau lưng là núi xanh nữa chứ. Cảm ơn Papa Waka và mọi người ở khách sạn rất nhiều. À quên, Chan có mua tặng cho mình một cái đàn kalimba. Chan có xem nhiều bạn chơi ở trên YouTube rồi. Sắp tới có dịp lên núi thì Chan sẽ tập đánh và quay video lại để tặng mọi người nha. Điểm đến cuối cùng trong chuyến đi farm trip của mình là Đài Nam. Theo góc nhìn của Chan thì đây là một thành phố mang nhiều dấu ấn của sự trầm mặc, cổ kính và giàu văn hóa. Thành phố này làm cho mình liên tưởng đến cố đô Huế Việt Nam mình vậy đó các bạn. Hello. Xin chào. Chan được mọi người đưa đến một quán ăn khá là đặc biệt. Quán ăn này là một ngôi nhà hơn 130 năm tuổi và mọi người có nói là tinh hoa của ẩm thực Đài Nam được cất giấu ở trong này. Mọi người cùng đi theo Chan nha. Đây, rồi, đây là cái nhà hàng. Ni hao. Xin chào. Xin chào. Dạ, xin chào. Ok, đây là cái nhà hàng đó nè. Giờ mình sẽ đi vào trong rồi nha.
Tư. Hồng Tư. Chị Tư vừa nói á, là chị Tư là người Việt mọi người. Qua đây chị biết là người Việt và chị Tư đang ở bên Đài Nam 15 năm. Ồ, cái quán này một quán rất là cũ rồi và những cái thực đơn á ở đây thì không có mọi người nha. Tức là thực đơn quán khác thì có nhưng mà quán đây thì không có thực đơn. Và người ta chỉ nấu những cái món mà người dân Đài Nam bình thường người ta hay ăn thôi. Đó là cái đặc biệt của quán này. Là bình thường á là cái quán này chỉ có 7 món thôi. Nhưng mà hôm nay quán này tiếp một vị khách rất là đặc biệt. Đó chính là mình. Đây là ông chủ mới làm thêm một cái món này, món mực mực hấp hay mực gì ta? Mực nướng. Mực nướng. Mực nướng muối. Lạ không? Cái này dưới này là một cái lớp muối này, còn trên này là mực. Rồi, thôi bây giờ mình mời mọi người cùng ăn. Chị bảo là khách thì mình dùng chưa? Chắc là anh. Xấu chứ. Đây là thịt kho tàu nè, hấp cải. Nhìn cái này nhớ đồ ăn Việt Nam Tết thì người ta to những cái thịt của cái này để ăn. Cái thịt rất là mềm luôn mọi người, thịt rất là mềm, ngọt và chắc chắn là cái thịt được hầm rất là lâu này thì nó mới mềm như này á, nó mềm cực kỳ luôn. Nhưng mà thịt kho tàu ăn thì mình nghĩ nó phải ăn vừa mỡ vừa nạc nó ngon, cho nên các bạn ở dưới này. Quá đã luôn á, con cá này nó ngon đi. Đây là món thứ hai. Món này là một món cá đặc biệt, chỉ có ở bên Đài Nam mình mới có thôi. Đó, đây cái bụng cá mọi người, nhìn nó không có quá, nó có một lớp mỡ rất là nhẹ và ở dưới là nạc. Mình sẽ ăn thử này. Rất là béo luôn, thịt rất là ngọt, mềm và nó có một cái lớp xì dầu nhẹ mà làm rất là thơm ở trong cái khoang miệng của mình đó. Mình thấy đồ ăn của bên Đài Nam và bên Đài Loan mình khá là tương đồng với Việt Nam mình nghĩ là vậy. Nói chung hôm nay là một bữa ăn rất là thịnh soạn và đậm chất Đài Nam. Món nào cũng ngon, nhưng mà nếu thích nhất thì chắc là món mực nướng muối này. Mực nóng bốc khói nghi ngút thơm lừng, cắn vào sật sật. Cái vị ngọt của mực và hành cộng thêm một chút mặn của muối nó ngon gì đâu luôn các bạn. Vì biết mình ở tận Việt Nam qua, cho nên ông chủ nhà hàng có làm món này để đãi mình đó các bạn. Ây da, ở nhà là Mít là Na, bước qua nước bạn em là VIP. Sau khi ăn xong thì mình còn được các anh chị bên cục du lịch thành phố dẫn đi một vòng quanh Đài Nam để thăm thú những địa điểm du lịch nổi tiếng ở đây đó các bạn. Trước mắt mình là bảo tàng Kỳ Mỹ, được mệnh danh là một trong những bảo tàng nghệ thuật phong cách châu Âu đẹp nhất châu Á. Bảo tàng Kỳ Mỹ gây ấn tượng với mình với diện tích to lớn, cùng kiến trúc châu Âu cổ kính. Nhìn từ xa có vẻ hơi giống phủ tổng thống Mỹ. Phía trước bảo tàng còn có đài phun nước Apollo, vị thần ánh sáng và một cây cầu trắng được trang trí bằng tượng của 12 vị thần Hy Lạp, hơi 18 cộng một chút xíu. Ây da, bạn nữ nào mà ngại thì che mắt ở đoạn này nha. Và sau đây sẽ là một cảnh rất là đặc biệt. 1, 2, 3, đây là thần ánh sáng Apollo này các bạn. Và đây Chi trời, chị khoái cười quá trời. Let me call you guys saying hello. Okay. Why are you laughing? Mình xin dừng vlog ngày hôm nay lại tại đây. Hy vọng là những hình ảnh trong chuyến đi này cho các bạn một cái nhìn rõ nét hơn về một Đài Loan hiện đại, nhưng vẫn giữ cho mình những nét văn hóa và truyền thống rất riêng. Cũng qua chuyến đi này, mình hy vọng là các bạn sẽ hiểu hơn về công việc của một travel blogger và một chuyến đi farm trip theo lời mời của các tổng cục du lịch của các nước sẽ như thế nào. Và để tóm gọn lại cái hành trình của mình ở Đài Loan thì mình sẽ nói là đừng đi Đài Loan bởi vì bạn sẽ fall in love đó. Chan cũng xin gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến Cục Du lịch Đài Loan, Lion Travel, Bé Chi, Chú Luân, Cục Du lịch thành phố Cơ Long, Cục Du lịch thành phố Miêu Lật, Cục Du lịch thành phố Đài Nam, các đơn vị và tất cả mọi người đã hỗ trợ Chan trong chuyến đi này. Chan rất là biết ơn lòng hiếu khách và sự chu đáo của tất cả mọi người. Share Taiwan.